0 to 100 degrees. Also, the rotator cuff play a role in stabilizing the shoulder, especially anteriorly. It's an anterior stabilizer of the shoulder. Thì chức năng của các cơ chất xoay khởi đầu đó là động tác giãn khớp vai, và tiếp theo đó là xoay khớp vai. Thì cái cơ dưới gai ở phía sau nó sẽ chỉ có nhịp chính là xoay ngoài khớp vai, còn cơ dưới vai nằm ở phía trước, bám ở phía trước của chọn xương tay thì nó sẽ quan trọng trong động tác xoay tròn. Và đó những cái yếu tố giữ vững động ở phía trước giúp cho chọn xương tay nó sẽ nằm ở trung tâm của chọn xương bả vai. We'll go through the anatomy. So we'll start by the bony anatomy. The main bone that constitutes the shoulder girdle is the scapula, and the scapula is formed of the body, the spine, and the coracoid process, and the acromion. Within the middle of the scapula, there is the articular surface that is called the glenoid. Thì ở đây là hình nhìn nghiêng của cái xương bả vai, nhìn từ một bên ngoài vào thì mình sẽ thấy cái thân xương bả vai nó có hình chữ Y. Ở phía sau thì sẽ có cái mỏng vùng vai, nó xuất phát ở phía sau, nó hướng ra phía trước. Cái gai vai thì nằm phía sau, mỏng quạ thì nằm phía trước. And in the back posteriorly there is the spine, and everything on top of the spine is called supraspinatus, and inferior to it is the infraspinatus. Nhìn từ phía sau tới thì mình sẽ có cái gai vai, nó sẽ phân ra ở phía trên gai vai sẽ là cơ trên gai và phía dưới nó là cơ dưới gai. All these muscles and tendons are inserted in the greater tuberosity. As you can see, from anteriorly to posteriorly, we can start by supraspinatus, infraspinatus, and teres minor. And anteriorly, everything is the subscapularis tendon, which is inserted in the lesser tuberosity. Ở đây là vị trí các điểm bám tận của các cái gân chất xoay ở trên phía chỏng xương tay. Ở phía sau thì mình sẽ có gân cơ tròn bé, cơ dưới gai. Phía trên thì có gân cơ trên gai và phía trước thì có gân cơ dưới vai. And this is how the muscle looks like in arrangement in the supraspinatus and infraspinatus fossa. Và nhìn từ phía trong ra thì mình sẽ có cái cơ trên gai, ở hố trên gai, còn hố dưới gai thì mình sẽ có cơ dưới gai và tròn bé. Okay. Anteriorly is the subscapularis tendon, and you can see it's inserted in the lesser tuberosity. And between the lesser tuberosity and the greater tuberosity, there is the bicipital groove where the long head of biceps is located. Cơ dưới vai thì gân cơ nó sẽ bám vào trong cái mấu động bé, và giữa cái mấu động lớn và động bé thì nó có một cái rãnh là gian cũ cho cái đầu dài đôi nhị đầu đi qua. If we take a transverse section through this arrangement between the the lesser tuberosity and the greater tuberosity, where the long head of pus, this interval is called the rotator interval, and this is how it looks like on the axial view. Trên axial view thì mình thấy cái rãnh này nó sẽ hõm vào, và cái cắt ngang qua đầu dài đầu nhị đầu nó sẽ có dạng tròn như vậy nằm trong cái rãnh. Okay. Another structure that you need to know about in the shoulder is the subacromial subdeltoid bursa. It is a potential space that lies between the tendon and the muscle and the bones. And you can see it is a large protection for the tendon from the friction against the bone. Thì có những cái bao hợp dịch ở cái vùng vai, thì đây là bao hợp dịch dưới cơ tay dưới hõm cùng là một cái bao dịch lớn đã nằm giữa cái gân chất xoay, cái xương và cơ, nó giúp cho nó bảo vệ cho cái gân chất xoay khi mà nó chuyển động. A quick brief explanation of how we do the MRI of the shoulder. We do it in 3 planes, and this applies for any shoulder. And you can see the coronal and sagittal planes is lined across the same axis of the rotator cuff, which we call coronal oblique. And you can see to do it, all you need is to line it perpendicular on the glenoid and articular surface. Thì đây là hình ảnh của các cái mặt cắt ba mặt phẳng ở trên cái MRI
khớp vai mình sẽ cắt vuông góc với gân khớp xoay, thì cái vuông góc với cái mặt khớp cổ chảo xương bả vai. So that's why for the shoulder there is no compromise. You have to do it in 3 planes. And in every single plane you need to do what we call an anatomy sequence and a pathology sequence. An anatomy sequence include T1 or PD, and the pathology sequence goals include either stir or T2 fat sat. Ở đây mình dùng T1 PD, radial khử mở như stir hoặc là phát sát. And this is in our institution, this is our protocol that we apply, but again, this is different from one hospital to another. Ở đây là các cái kỹ thuật mà phụ thuộc vào từng cái cơ sở khác nhau. So now we'll go through an overview of the anatomy. We normally start by the axial view and go from top to down, and we can scroll through the images till we first see the supraspinatus muscle, and you can see the tendon is in the middle of the muscle. Đây là cái giải phẫu trên hình ảnh axial T1, cái cơ và cái gân của cơ trên gai. As we scroll down, we start seeing the subscapularis and infraspinatus muscle, and into the insertion into the greater tuberosity and the lesser tuberosity. Xuống dưới nữa thì mình sẽ có phía trước là cơ dưới vai, gân cơ dưới vai, và phía sau thì sẽ có cơ và gân cơ dưới gai. And you can go further down, and then by then we'll start seeing the long head of biceps as it's located in the bicipital groove. Và có lá cắt ngang qua cái đầu dài của nhị đầu ở trong cái rãnh nhân cũ. And also when you're looking for the rotator cuff and accesses the muscle and tendon, don't forget to look at the joint itself and assess the articular cartilage, because it's very important to comment on the articular cartilage of the glenohumeral joint. Và mình phải quan sát cái khớp cổ chảo nó có đúng vị trí, cái cổ chảo cánh tay. In the coronal images, the first muscle we're going to see is the subscapularis, with its special arrangement of its tendon, and you can see the tendon of the subscapularis is a flat tendon with multiple fibers, and normally they constitute either 3 to 4 different tendons that merge together in the lesser tuberosity. Và cái trên lá cắt coronal T1 thì mình thấy phía trước nó sẽ là gân của cơ và gân cơ dưới vai, thì thường nó có 4 cái nhóm gân nhỏ như vậy, nó bám vào trong cái máu động bé và xương tay. The coronal images are one of the best planes to look at the rotator cuff. And it's, we can see the whole rotator cuff, the muscle and tendon in one plane. And one of the second muscle and tendon we're going to see is the supraspinatus muscle, its tendon as it inserts into the greater tuberosity. Và đó là cơ và điểm bám tận của cái gân cơ trên gai và cái mô đầu lớn xương tay. As we go posteriorly, and we're going to see the infraspinatus tendon, and normally the infraspinatus tendon is where the acromion is there at the level of the acromion. Anteriorly is the acromioclavicular joint, and when you go posteriorly and you see the acromion by itself, this is an indication that this is this is the infraspinatus tendon. Ra phía sau thì cái gân cơ dưới gân cơ trên gai nó sẽ nằm ở phía dưới của cái khoảng vùng vai. After you do the coronal, the next important plane is the sagittal plane, where you're going to see the whole rotator cuff arranged like a cuff around the humeral head. And you can see here anteriorly is the subscapularis, and posteriorly is the supraspinatus and infraspinatus, and the biceps tendon is in the middle. Cái lá cắt sagittal T1 cũng là một cái cắt rất là quan trọng. Mình có thể thấy được hết các cái gân của chóp xoay từ phía trước và trên và sau. Ở đây mình thấy phía trước là gân cơ dưới vai và phía trên là gân cơ trên gai. Ví dụ nó có cái hình một tím chấm, nó là cái đầu dài ở nhị đầu. And where you go slightly even towards the medial, you're going to see the rotator interval
as I mentioned in my previous slide, between the supraspinatus and subscapularis, and you can see it contains the long head of biceps. Ở giữa cái bên trước của gân cơ trên gai và bên trên của gân cơ dưới vai sẽ có một cái khoảng người ta gọi là khoảng trống chóp xoay, ở đó có cái dây chằng quạ cánh tay. It is very important to go further immediately to see the muscle itself and assess the muscle to look for any muscle atrophy or any muscle abnormality. And you can see the muscles here in the supraspinatus and infraspinatus and subscapularis areas. Và cái lát cắt này cũng quan trọng trong việc mình đánh giá cái cơ nó có bị tiểu sản hay là nó bị thoái hóa mỡ trong cơ hay không. Okay, so now we'll move on to the pathology and how we can help our orthopedic colleagues. Chuyển qua phần bệnh lý và cái phần có thể giúp đỡ được các bác sĩ lâm sàng. MRI is very good and one of the gold standard imaging of the rotator cuff, and that's why it's very important to do MRI in case you're suspecting tendinopathy or shoulder impingement, rotator cuff tear, or subacromial bursitis. MRI thì là cái phương tiện hình ảnh rất là quan trọng trong việc mình đánh giá cái hội chứng bắt chẹn của cơ trên gai, gân cơ trên gai, cái rách chóp xoay cũng như là viêm bao dịch dưới mỏng cung. So clinically, most of those patients will represent with shoulder pain, especially with movement. And on clinical examination, they will be tender over the rotator cuff insertion over the greater tuberosity. Some of them, they will be not able to raise the shoulder above 90 degrees, and when clinically you push the shoulder, it will be easily pushed down. And one of the other signs is what we call Hawkins signs or near sign, where the patient feels really pain when he abduct or raise his arm. Thì một số bệnh nhân đến khám bởi vì đau vai, ví dụ như là bác sĩ hình ở phía trên bên phải thì thấy bác sĩ dùng một cái lực ấn xuống khi mà bệnh nhân cố gắng dặn cái khớp vai và nâng lên, thì khi bệnh nhân đau như vậy thì nó sẽ có ý nghĩa test dương tính, có cái hội chứng bắt chẹn, hay là cái hình của test Hopkins hay là Nier, khi bệnh nhân cố gắng khép xoay tròn khớp vai một cái thụ động và bác sĩ giữ cố định cái khớp vai trong cái test Hopkins hay là Nier thì là bệnh nhân khép khớp vai xoay tròn và nâng cái xương cánh tay cái cánh tay khỏi đầu, thì lúc đó nó sẽ có cái hình ảnh giống như cái hình ở giữa, thì mình sẽ thấy cái máu động lớn nó di chuyển lên trên gần với lại cái mỏng vùng vai, thì khi bệnh nhân có hội chứng bắt chẹn thì bệnh nhân sẽ đau cái vùng trên vai. And most of those patients, unfortunately, go for this kind of vicious cycle where they start by having impingement. Impingement leads more inflammation of the tendon, and tendon leads to cuff weakness, muscle weakness, which cause more inflammation and so on. That's why the majority of those patients will have chronic pain and need some kind of clinical intervention. Thì đó là một cái vòng lẫn quẩn giữa cái hội chứng bắt chẹn, giữa cái viêm gân chóp xoay và cái suy yếu của cái gân cơ chóp xoay, như vậy thì làm cho bệnh nhân đau mãn tính. So we'll go through some the theories about why those patients develop impingement in the first place and the causes. So there is two different theories or two recognized theories, what we call the extrinsic cause or the osseous cause and the intrinsic causes. The extrinsic causes include the abnormal shape of the acromion, osteoarthritis of the acromioclavicular joint, and the presence of osteoacromialae. Thì có hai cái nguyên nhân gây hội chứng bắt chẹn, đó là nguyên nhân từ ngoài như những bất thường của cái xương hình dạng của mỏng vùng vai, khớp vùng đòn hay là xương vùng vai, mỏng vùng vai, và cái nguyên nhân nội tại như là sự thoái hóa của gân chóp xoay hay bệnh lý của gân chóp xoay. The intrinsic causes mean that degeneration and inflammation start with the tendon itself. For unknown reason, the tendon will start to have this kind of inflammation and degeneration. Và cái tiến trình viêm, thoái hóa khớp vai thì nó sẽ gây nên cái
vai. I think this is the intrinsic theory is the more accepted theory. So most of the clinicians and the physiotherapists and orthopedic surgeons think that it is not extrinsic cause. The extrinsic changes is secondary to the degeneration, and I think that the main problem is in the tendon itself. And this is because when a lot of patients after the surgery, they still have complaint and they have constant inflammation. Thì trong hai nguyên nhân này thì nguyên nhân tại gân như bệnh lý của thoái hóa gân hay viêm gân thì nó quan trọng hơn là cái nguyên nhân ngoại sinh.